Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh theo yêu cầu, đó là món bánh bột lọc trần. Thì bánh bột lọc trần làm đơn giản không có khó ha, chỉ có mất thời gian cái khâu mình gói bánh thôi. Cái vỏ bánh nó dai dai nè, ăn ở trong miếng tôm nó mặn mặn á, rồi chan thêm nước mắm chua ngọt, thêm tí xíu ớt cay cay nữa, ngon lắm. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bột lọc trần với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm phần nhân trước. Thì ở đây Diễm có tôm này là tôm đông đá ha. Thì cái size của tôm nó có để đây nè. Cái tôm này nó nhỏ vì vậy mà cái vỏ của nó mềm lắm. Mình sẽ giữ nguyên cái vỏ để mình làm luôn. Thì mình thích ha, Diễm thì chỉ thích làm với cái nhân tôm thôi, không có thịt. Thì Diễm sẽ cân ra 500g tôm đông đá ha. Mình xả nước vài lần á, xong rồi mình để đó cho tôm nó tan á. Rồi mình sẽ quay lại mình sơ chế nó sau. Trong thời gian đó thì Diễm đi phi hành tím. Thì Diễm có 100g hành mình cắt lát á, cộng với 200ml dầu. Mình bắt lên bếp á, mình để cái lửa trung bình, để lửa đừng có cao ha. Mình đợi chịu khó đợi lâu tí xíu thì cái hành của mình nó sẽ giòn, nó ngon. Khi mà mình thấy cái hành nó chuyển sang cái màu vàng như vậy nè, vàng nhạt ha, là mình nhắc khỏi bếp được. Mình đừng có để lâu quá thì nó sẽ chuyển sang cái màu đậm hơn. Nhắc khỏi bếp rồi thì mình cũng tiếp tục mình đảo tí xíu á, cho nó ra được cái màu vàng cánh gián á, đều hết. Rồi mình đổ ra cái rây ha. Đổ hành ra đây rồi thì mình dùng đũa đó, mình tơi cái hành ra cho nó khô ráo á, rồi mình để đây là giòn rụm luôn. Tôm sau khi đã tan đá rồi thì Diễm cắt bỏ cái phần đuôi nha. Tại có đuôi nhiều thì ăn nhiều khi nó cũng cứng á. Diễm bắt một cái chảo lên bếp, mình cho vô 2 muỗng canh dầu hành hồi nãy mình phi á. Rồi tiếp theo là 10g hành tím mình băm nhuyễn ha. 100g tỏi băm. Bật bếp lên nó, Diễm để cái số lớn nhất và mình xào cho cái tỏi và cái hành này nó thiệt là thơm ha. Khi mà mình thấy mình xào nó nhẹ tay và nó thơm rồi thì bắt đầu mình cho tôm. Thì tôm sau khi mà Diễm cắt đuôi rồi rã đông, Diễm cân còn lại là 350g nha. Mình sẽ xào qua xào lại với cái lửa lớn này tí xíu rồi bắt đầu mình nêm. Diễm sẽ cho vô 1/5 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà và 1 muỗng cà phê tiêu. Lúc đầu á mình nên nêm nhạt thôi ha. Rồi lúc mà cơ tôm nó đã cạn nước, nó rút vào thì nó sẽ đậm hơn á. Nếu mà lúc đó nhạt thì mình sẽ nêm thêm. Mình đảo qua đảo lại á, cho tôm nó chín. Thì tôm chín mình nhìn thấy nó chuyển sang cái màu cam như vậy và con tôm nó co lại á, thì Diễm sẽ cho vô 1 muỗng canh dầu màu điều. Dầu màu điều giúp cho cái con tôm mình nó có cái màu đẹp đó. Còn nếu mình không có thì mình thay bằng dầu ăn bình thường. Lúc này á, Diễm sẽ hạ xuống cái lửa trung bình và mình rim tôm nha. Cái tôm mà làm cái bánh bột lọc này á, mình phải rim cho cái con tôm nó thấm và giống như là nó khô, nó ráo nước á, thì mình để được lâu và cái bánh của mình ăn nó sẽ ngon hơn, cái mùi tôm nó sẽ thơm. Cái tôm rim này á, nếu mà mình có tí xíu ba rọi mình bỏ vô mình rim chung rất là ngon. Như vậy là Diễm nhắc khỏi bếp nha. Tiếp theo là phần bột. Thì ở đây Diễm có cái tinh bột sắn dây và tinh bột năng. Cái bánh bột lọc mà truyền thống á, xuất xứ từ miền Trung á, thì người ta sẽ làm bằng bột lọc, tức là tinh bột của sắn dây á. Nhưng mà nếu mà mình không có tìm được cái tinh bột sắn dây này á, thì mình sử dụng bột năng cũng ngon lắm. Diễm đã làm thử 2 công thức bột thì Diễm thấy nếu mà mình làm bằng bột năng á, cái bánh mà mình khi vừa mình luộc xong á, thì có thể nó hơi cứng hơn là cái tinh bột sắn dây tí xíu thôi. Nhưng mà nếu mà mình để sang ngày hôm sau thì 2 cái bánh nó đều mềm, rất là ngon. Thì hôm nay Diễm sẽ sử dụng cái tinh bột sắn dây này nha. Diễm cân ra 300g. Thì nếu mà mình nhìn kỹ thì cái tinh bột sắn dây này Diễm mua giống như nó bị đóng thành cục quá. Vì vậy Diễm phải cho vô cái máy này, Diễm xay ra cho nó nhuyễn á, để mình nhồi bột nó dễ hơn. Mình lưu ý là mình xay cho nhuyễn ha. Còn nếu mà cái bột của mình nó đã nhuyễn sẵn rồi thì mình không có cần. Múc bột ra nhẹ nhàng để nó bay nha. Cái bột mình nó bay bụi dữ lắm. Diễm sẽ nêm vô 1/5 muỗng cà phê muối. Sau đó mình dùng đôi đũa đó mình trộn nhẹ nhàng á, cho muối nó đều với bột. Và bây giờ mình pha nước vào. Thì lượng nước Diễm có lưu ý như vậy là sẽ từ 230 cho tới 250ml nước sôi nha, nước thật sôi luôn á. Đầu tiên á mình cứ cho vô 100ml trước, xong mình khuấy bột lên. Sau đó mình tiếp tục mình cho thêm 100ml nước nữa. Và mình cũng khuấy lên cho thật là đều. Khi mà mình thấy cái bột giống như là nó bắt đầu nó có cái kết dính rồi nè, nó không có còn cái bột khô nhiều á, thì bây giờ mình lấy tay mình nhồi ha. Thì nhồi cái này nó chỉ hơi ấm tay thôi,
chứ không có nóng lắm ha. Thì Diễm thấy là Diễm rất là sợ nóng mà Diễm nhồi tay thường vẫn được. Thì mình bóp như vậy nè, cho bột nó kết dính lại với nhau. Bắt đầu bây giờ mình mới thêm 50ml nước sôi còn lại, nhưng mà mình phải thêm từ từ ha. Mình đừng có đổ liền vô một lúc, nhiều khi nó nhão. Nhưng mà thực ra nếu mà nó nhão quá thì mình cứ thêm bột khô vào không sao hết ha. Đó, cái này là Diễm cho vào khoảng cỡ 35ml nước nè. Lúc mà mình nhồi mình thấy bắt đầu nó dính cái thau là mình gỡ nó ra ha. Bắt đầu mình nhồi bằng tay, thì mình cầm cái khối bột trên tay của mình á, mình cứ nhồi mình bóp cho nó đều, hoặc mình để trên cái mặt phẳng cũng được nữa. Thì mình nhồi khoảng cỡ từ 1 tới 2 phút đó. Mình nhồi mình bóp rồi mình kéo nó ra như vậy nè, cho cái bột á nó dẻo nó mịn lại á. Không có cần nhồi lâu ha, như vậy là được rồi. Thì Diễm mới lấy cái màng bọc thực phẩm á, Diễm bọc cái cục bột lại cho thật là kín để tránh cho bột của mình bị khô đó. Tôm thì tùy mình thích cái bánh lớn hay nhỏ. Diễm thích ăn mấy cái bánh nhỏ nhỏ đó, bỏ vô miệng một cái là nó vừa dặn luôn, khỏi cần phải cắn đó. Nên là Diễm cắt cái con tôm này ra làm đôi ha. Rồi bây giờ mình đi gói bánh thì cục bột này mình nên chia thành nhiều cái phần nhỏ ha. Thì Diễm chia một cái cục nhỏ như vậy nè. Cái phần bột còn lại thì mình gói lại cho kín nha, tại không kín là bột này nó rất là dễ khô. Cái cục bột nhỏ này thì mình cứ xe cho nó thành một cái đoạn dài đó. Thì tùy mình thích cái bánh lớn hay là cái bánh nhỏ. Thì cái bánh này, cái con tôm Diễm đã cắt ra làm đôi, cho nên là mỗi cái cục bột với Diễm chia nó từ 5 cho tới 7 gram ha. Nhỏ nhỏ mình ăn, mình gói thì hơi cực nhưng mà mình ăn rất là ngon. Bột này mình cũng đậy lại nha, để nó bị khô đó. Mình lấy cái viên bột ra và mình dùng cái bàn tay đó, mình ấn xuống cho cái bột nó dẹp. Rồi mình dùng những cái đầu ngón tay của mình á, mình xe cái bột cho nó tròn ra. Ở ngoài cái dành của cái bánh thì mình làm cho nó mỏng nha. Thì lúc mà mình xếp lại làm đôi, cái bột nó mỏng nó mới ngon. Đó là như vậy. Thì mình mới cho cái miếng tôm vô giữa, mình dùng cái đôi đũa đó, mình vịn miếng tôm lại và mình ép miếng bột. Là như vậy. Thì mình dùng những cái đầu ngón tay của mình díp cái mí lại. Mình díp càng mỏng thì cái bánh nó mỏng, ăn không có bị dai, không có bị cứng, rất là ngon. Nếu mà mình gói chưa có quen thì mình không có nên gói mỏng quá ha. Tại vì lúc mà mỏng quá thì luộc nó dễ bị bể ra đó. Đó là Diễm đã gói xong xuôi hết rồi. Thì bây giờ mình mang đi luộc luôn. Thì Diễm bắt một cái nồi nước thật là to để mình luộc một lần cho xong ha. Và kế bên là một cái thau nước là mình đã nấu, mình để nguội cho nó sạch đó. Nước sôi thì mình cho bánh vào mình luộc. Thì thời gian luộc bánh tùy cái bánh mình lớn hay nhỏ. Nếu mà mình làm cái bánh giống như Diễm thì Diễm luộc khoảng từ 5 cho tới 7 phút thì cái bánh của mình chín. Lúc mà mình cho bánh vào thì mình dùng cái đồ khuấy bột như Diễm nè. Mình đảo nhẹ cho bánh nó không có bị dính ở dưới ha. Và nó thấm đều nước đó, nó đều với nhau. Mình để cho nước nó sôi như vậy, đừng có để cho nước sôi lớn quá thì cái bánh của mình nó dễ bị bể đó. Lâu lâu thì mình dùng cái đồ khuấy bột đó, mình đảo cho cái bánh nó đều. Sau khoảng 6 phút thì Diễm vớt bánh ra và mình cho bánh vào trong cái thau nước lạnh mình chuẩn bị sẵn ha. Mình ngâm. Mình không có cần ngâm lâu ha, Diễm vớt bánh ra hết. Rồi bây giờ Diễm mang qua đây thì Diễm vớt ra ngoài luôn. Mình vớt ra mình để cho nó ráo nước á, rồi mình mới cho vào cái tô. Sau đó mình lấy dầu hành hồi nãy mình phi đã để nguội rồi đó, mình cho vào đây để giúp cho cái bánh của mình nó không bị dính và cũng làm cho cái bánh của mình nó mềm hơn, rất là ngon. Rồi bây giờ Diễm đi pha cái phần nước mắm thì Diễm có 50ml đường ha, mình lấy một cái nồi. Rồi tiếp theo là 150ml nước. Và 2 tép tỏi này mình đã đập dập rồi ha. Bật bếp lên á, mình nấu cho cái phần nước đường này nó sôi và đường nó tan á, thì bắt đầu mình mới nêm nước mắm và giấm vào. Thì nước mắm á, Diễm dùng cái hiệu của Thái Lan thì mình sẽ cho từ khoảng 40 cho tới 50ml ha, tùy cái nước mắm của mình nó mặn hay là nó nhạt thì Diễm cho khoảng 45ml đó. Tiếp theo á, là giấm thì Diễm sử dụng giấm táo ha, mình cũng cho khoảng từ 20 cho tới 25ml, mình cho từ từ mình nêm sao cho nó vừa ăn. Mình để cho cái nước mắm thì nó sôi như vậy nè, sôi nhẹ đừng có sôi quá ha. Khoảng từ 1 tới 2 phút thì mình được cái phần nước chấm chua ngọt rất là ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh bột lọc trần rồi. Để Diễm quay gần một cái bánh. Cái bánh này lúc mà mình nặn bánh á, mình cố gắng mình làm cho cái dành nó mỏng và nó díp lại á, thì lúc mình luộc nó sẽ không có bị bể ha. Và cái bánh này á, Diễm thấy á, mình làm buổi tối xong sáng hôm sau ăn ngon hơn là mình vừa luộc luôn. Tại vì nó dai nhưng mà nó có cái độ mềm á. Bánh bột lọc trần này á, thì mình sẽ ăn chung với lại mỡ hành nè. Mỡ hành nhiều á, thì làm cho cái bánh của mình nó thơm và nó béo hơn. Và mình sẽ rắc thêm hành phi lên nữa. Hành phi hồi nãy mình phi vàng đó.
Rau thơm ăn kèm thì mình có thể ăn chung với ngò rí ha. Nước mắm thì yêu cầu là nó không có được thiệt là mặn nha, nó phải chua ngọt có tại mình chan lên á. Nếu mà mình ăn cay thì mình cho ớt băm ha, cái này Diễm có ớt đủ màu luôn nè, tí xíu cay cay nó mới ngon. Khi ăn thì mình chan nước mắm lên nhiều nhiều tí xíu cho ngon nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh bột lọc trần này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.